cũng chưa biết đấy là xe gì. Mình xin mời các bạn cùng xem mình nhé. Các bạn cùng theo mình nhá. Không có chị à em? Không thấy có điện. Em làm tí làm nhất, chị để xem chị sửa đã không làm xong chị có gọi. Chị sửa em. Mẹ đi nha, từ bác kia. Alo, em nghe anh ơi. Dạ. Xe gì anh? Vâng, vâng. Ở chỗ nào ấy nhỉ? Dạ vâng, vâng. Chờ em một lúc nhé, em chuẩn bị đồ cho em xuống. Dạ vâng. Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ đi sửa xe cho khách vừa mới gọi. Mình cũng chưa biết đấy là xe gì. Thì xin mời các bạn cùng theo chân mình nhé. Các bạn cùng theo mình nhá. Em ơi, em phải em gọi chị sửa xe không? Ở trong kia à? Đi chị ra xem ấy. Đây à em? Xe hỏng lâu chưa em? Để đây lâu không Để đôi.
chị hả em? Đây là Không thấy có điện. Em làm gì cứ đi làm đi nhá. Bây giờ chị để xem chị sửa đã, xong khi nào xong chị cứ gọi. thì sửa giúp em nhé. Ừ.
sao phải đi bẻ ngô á? À, nó có cái gì đó lên để lên. Alo, em à? Em ơi, cháu xe rồi, em xem chị ơi. Sao ạ chị ơi? Đâu rồi? Xem. Cái bình của em yếu rồi mà em sạc vào nhá. Vâng. Anh chị phải kích nó mới lên đấy. Hết bao tiền nhỉ? Em cho chị xin 2 triệu. Xin. Rồi đủ rồi, chị xin nhá. Em cảm ơn nhé. Rồi.